Ethnic minority people, especially those living in mountainous areas, have forests that are jointly managed by all villagers. These forests came into existence when villages were established, so they are often referred to as traditional forests of ethnic minority villagers. Forests are the cultural roots of the ethnic minority people in mountainous areas. Their life is associated with and dependent on forests. No one loves, respects, and devotes to protecting forests as much as they do, because they are children of forests. Facts have revealed that communities can protect traditional forests more effectively than the entities established during the implementation of projects or allocated wood forests by the government. It is attributed to the following reasons. In terms of experience, communities have been engaged in protecting forests for a long time and closely associated with the forests in their localities. Therefore, by allocating forests to ethnic minority communities, they can continue managing and protecting their traditional forests. On the other hand, their long-term attachment to forests has created a system of indigenous knowledge associated with the regulations on forest protection, management, and development. Hence, the allocation of forests to ethnic minority communities can ensure the effectiveness of forest protection and development. In terms of geographical location, ethnic minority communities often reside in remote areas or near primeval forests, so it's more convenient to let forests be protected and developed by ethnic minority people than by organizations and communities from other places. In terms of social factors, the life and livelihoods of ethnic minority people are closely associated with forest, and forest protection and development have been part of their life. Therefore, the allocation of forests to the ethnic minority people living nearby is very much like a recognition, thus contributing to preserving their culture, custom, and practices. With full awareness of that, for many years now, the government has prioritized allocating forests to the communities living nearby with close attachment to the forests in the past. However, many regions and localities failed to allocate forest and forest land to ethnic minority people because of different reasons. Or they did it but discovered overlapping entities involving in forest management and protection. Despite many inadequacies, it is undeniable that the ethnic minority communities in many mountainous areas, without financial support from the government and legal recognition of their rights, through this certificate of long-term use of forest and forest land, have still protected and managed their traditional forests very well. This is Nao Long Forest, a sacred forest of the Hmong ethnic minority people in Lung Sui Commune. The Nao Long ceremony is a ceremony on forest protection and water resource preservation. It literally means partying on the Dragon Day. According to Mr. Lee Xiaochua, a village elder, no one knows when this traditional ceremony of the Hmong people came into existence, but the local people hold it every year to worship the forest god, the heaven god, and the dragon gods, and to pray for blessings. Cái nào lùng này đấy, thì đây coi như là nó có hai cái như này. Bây giờ là nó khác. Bây giờ chúng tôi chỉ cúng mà coi như là cái thứ nhất là bảo vệ rừng, thứ hai là coi như là
vánh cầu coi như là 4 vị thành, có 4 góc trời, coi như là 4 ông thành rồng ấy, thì coi như là đây là thành linh. Đấy, để coi như là giúp cho nhân danh để mưa thuận gió hòa mà không có bão lũ. Cái này là các cụ kể lại ấy. Thì các cụ kể lại là cái này là từ Mường Khương, Bát Hà, Xính Mần, Pha Long. Thì trước tất cả các cụ nó tập trung vào đây, đúng cái ngày đấy nó phải vào đây nghỉ, mới đinh sáng hôm sau cúng xong rồi ăn xong nó đi ngựa mà không nó mới được về. Thì sau này rồi thì các cụ mới kể lại bảo là cái đường xa lắm thì khó lắm, đi lại rất là khó khăn. Thì coi như là chúng nó xin tách nhọ đi. Đấy, bây giờ chúng nó làm riêng, mà cái này vẫn là cái mẹ, cái này vẫn là cái to. Thì bây giờ Bát Hà có riêng này, Xính Mần có riêng này, Mường Khương, Pha Long có riêng, nhưng mà vẫn tách từ đây đi. When Lung San was established, the villagers jointly managed the local forests. Apart from such sacred forests as Naolong Forest, where the forest god, the heaven god, and the dragon gods are worshipped, and Thuti Forest, which worships the land god, the Hmong people here also have forests whose products are shared among the locals, and these forests also contribute to water resource protection. The spiritual life and livelihoods of the local people are dependent on forests, and the management and protection of traditional forests are based on their rules and beliefs. However, the local traditional forest, including Naolong Forest and the 13.8 hectares Trung Long Forest for joint collection of forest products, are yet to be allocated to the community because parts of them are under management of the Protection Forest Management Board or the People's Committee of Lung Sui Commune. In the eyes of the local people, this is irrational and should be adjusted. Theo tôi thấy thì cái này không hợp lý, vì coi như là cái này là rừng cộng đồng của thôn. Đấy, nhưng mà lại bảo coi như là trùng chéo với coi như là cái cái rừng phòng hộ của ban quản lý 661. Cái 13,8 này thì coi như là trước đây mình chưa đo đặt mà mình không biết là bao nhiêu, nhưng mà các cụ để lại cho mình thì mình vẫn bảo vệ từ trước cho đến bây giờ. Đấy, nhưng mà từ cái năm 2012 thì coi như là mới đo đặt xong là cái thằng ban quản lý rừng phòng hộ nó mới bảo là trùng chéo. Đấy, trùng chéo, nhưng mà mình có biết là trùng chéo đâu. Từ ở đây coi như theo tôi biết đấy, 1996 thì coi như là tất cả cái đời này với lại đời trên này là vẫn là rừng cộng đồng của thôn, vẫn là các cụ vẫn bảo vệ. Đấy, thì mình đo đặt xong rồi thì coi như là ban quản lý 661 nó mới bảo là trùng chéo với coi như là rừng phòng hộ của ban quản lý 661, mà bây giờ cái sổ đỏ 13,8 đấy để thôn vẫn chưa được nhận. Đấy, vẫn làm đấy, nhưng mà rừng đây coi như là thôn vẫn bảo vệ, chả ai dám vào đây bảo vệ cả, chỉ là thôn bảo vệ mà thôn quản lý thôi. Đấy, bây giờ nó chỉ còn chưa được hưởng cái dịch vụ môi trường, đấy là cái sổ đỏ này nó chưa giao về cho thôn thôi. Chung 13,8 này mình không cho chặt một cái đôi, nhưng mà cành khô nó rơi vào dưới đất rồi thì vẫn để cho mấy cái nhà mà người ta không có giường cho người ta vào nhặt. Đấy, nếu mà chặt cây thì phải bị phạt luôn. Đấy, mình có cái quy ước này mà nó chỉ được nhặt cái cành khô mà nó tự rơi xuống. Đấy. Although there are overlapping entities involving in forest management and protection, the local people see the irrationality in forest planning and distribution of forest area, and they are yet to be granted with the Forest Land Use Right certificate and recognized as legal owners of their traditional forests. Lung San villagers still consider the local forest as their forest and protect the forest using their rules and village conventions.
This reality has laid premises for the positive changes of the local authority in reviewing and adjusting the allocation of forests for the sake of forest protection. Trước kia thì cái vấn đề trồng chéo mà hiện nay thì chúng tôi cũng đang rà soát cái trồng chéo giữa cái chủ rừng, đặc biệt là chủ rừng nhà nước với lại các hộ gia đình và cộng đồng. Đấy, thì vừa qua thì qua cái công tác giao đất giao rừng trên địa bàn huyện thì chúng tôi đã giải quyết được cái vấn đề này. Cái này thì chỉ có chờ cấp có thẩm quyền là phê duyệt. Thì khi mà giải quyết được cái vấn đề mà trồng chéo ấy thì nó tức là các khu rừng có chủ ấy thì cái công tác mà quản lý bảo vệ cũng như công tác đầu tư để phát triển rừng ấy, mà mang lại hiệu quả cho cái chủ rừng thực sự ấy, thì nó sẽ có hiệu quả hơn và nó đúng với lại cái mục đích thực sự của chúng ta. Đồng Văn is a mountainous border commune in Quế Phong District, Nghệ An Province, implementing the program on allocating forest and forest land to villagers for management and long-term use according to Joint Circular No. 7 of the Ministry of Agriculture and Rural Development and the Ministry of Natural Resources and Environment in 2011, guiding forest allocation and lease in association with forest land allocation and lease in March 2017. The People's Committee of Quế Phong District officially granted the three villages, namely Tục, Na Chao, and Pang, with the certificate of forest land use rights and forest land attached asset ownership with a total forest land area of 285.4 hectares. Receiving the forest land use right certificate was the long-awaited dream of all Pang villagers. Được nhận đất nhận rừng thì cũng mừng lắm. Có đất có rừng làm, có rừng để cúng và khai thác lâm sản phụ. Community forests and forests of villages are recognized by the law. Pang villagers settled down here in 2005, so previously they did not know the exact boundaries of their allocated forests and forest land. That's why they had no reasons to send strangers or those from other villages out of their forests when seeing these people entered the forest to collect minor forest products. However, it's different now. All the local people are well aware of which village their allocated forest and forest land share a border with, and strangers who trespass on these areas will be punished according to community forest management regulations developed by Pang Village and approved by the People's Committee of Đồng Văn Commune. Không được tự ý vào rừng khai thác chặt phá những cây to. Còn những ví dụ như là vào khai thác những lâm sản phụ thì bà con có thể vào để khai thác vừa là kiêm luôn công tác tuần tra để phát hiện nếu mà có hành vi khai thác những cây to thì về báo cáo với tổ tuần tra là đi kiểm tra. Đối tượng tham gia về cái tuần tra bảo vệ rừng cũng có nam có nữ, chúng già trẻ thanh niên cũng có. Thì già thì họ đôi khi họ biết nhiều hơn đường các cái chỗ đường lối đi hơn. Tuần tra bảo vệ rừng cũng theo hàng tháng. Họ cũng kể được là đôi khi thì cũng có là công việc đột xuất thì cũng một tháng đi 2 lần, tháng đi một lần. Being allocated with forests is the joy of Pang villagers, but it is the concern of the people in Đồng Mới village. Over 45 years ago, in 1971, under the state policy, Đồng Mới villagers came here to live. Just like how their forefathers lived, their life was associated with traditional forests. The forests helped them maintain their cultural identity and beliefs and provided them with stable livelihoods. Every year, Đồng Mới villagers held a worshipping ceremony for the forest god in the sacred forest with Huế Ngân Waterfall and Huế Pung Forest, and zoned out a forest area for water resource protection and collection of forest products. However, in 2004-2005, a part of Huế Ngân Forest, the forest that protected the water resources of Đồng Mới village,
including part of the sacred forest with Huingen Waterfall, was transferred to Pang Village. In 2012-2013, the state allocated the remaining parts of Huingen Forest and Huipeng Forest to Puhuat Nature Reserve for management, which then allocated these traditional forests of Dong Mới Village to the households in Pang Village for protection. This overlap left certain psychological impacts on Dong Mới and Pang villagers. Khoán bảo vệ là trồng chéo, nhưng do cái điều kiện là từ một cái thôn bản kia được về bảo vệ trong ranh giới của thôn bản này, thì ý của bà con là ở trong danh trước đây họ đã được bảo vệ, quản lý bảo vệ rồi, được chăm sóc quản lý bảo vệ, được hưởng thụ từ những các nguồn lợi đó, thì muốn bây giờ là có kinh phí của nhà nước cho được khoán bảo vệ thì họ muốn được sử dụng cái nguồn kinh phí đó để cho họ hợp đồng quản lý và bảo vệ. Bây giờ là cũng đề nghị là cấp có thẩm quyền là chuyển vùng những cái từ thôn nọ về cho cái thôn này để quản lý bảo vệ cho nó đúng theo cái ranh giới địa giới của từng thôn bản, nó được quản lý nó tốt hơn. Although the forests of Dong Mới Village were allocated to Pang Village, Dong Mới people still strictly manage and protect their traditional forests and prevent anyone from trespassing. They not only protect many local forests, but also grow Alpinia bractida under the forest canopies. Alpinia bractida is a native plant which has been associated with the life of the Thai ethnic minority people in Dong Văn commune for generations now. The income from this plant has made important contributions to stabilizing the livelihoods of the local people. A hectare of Alpinia bractida may generate an annual income of 10 to 15 million Vietnam dong. Therefore, the planting of Alpinia bractida brings about dual effects. It generates sustainable income and helps the locals preserve their natural forests. Kết hợp liền vô cái công tác quản lý bảo vệ rừng thì ta trồng dưới tán cây rừng để mà một là bảo vệ được cái rừng cây to già, và thứ hai nữa là cũng có cái nguồn thu ở dưới tán rừng đó, là cái rừng đây thì phù hợp nhất là cái cây bon bo. Giao cho cộng đồng thì cộng đồng thôn bản quản lý thì mình có thể phát triển các cái mô hình dưới tán rừng tự nhiên, mình bảo vệ được rừng, như dự án trồng cây bon bo dưới tán rừng để chống xói mòn đấy, để tăng thêm mà rừng để màu mỡ đấy. Sống với rừng thì rất là quan tâm và bảo vệ rừng. Ví dụ như là người ngoài về phá cũng không cho phá, hoặc là người ngoài về làm thế này thế kia cũng không cho làm, phải bảo vệ được tốt thì ta mới sống với rừng được. The life and livelihoods of the Thai ethnic minority people in Quế Phong district are mainly dependent on forests. However, so far, only over 30% of the households in Dong Văn commune have been allocated with forests and forest land and granted with the Forest Land Use Right certificate, while the remaining households in the community have been temporarily allocated with forests and forest land or have no allocated forests or forest land at all. Parts of the forest and forest land are under management of the Management Board of Puhuat Nature Reserve. That affects the local people's access to natural resources and the responsibility to manage and protect forests of all community members, thus posing many difficulties to forest and forest land protection due to forest encroachment. This problem can only be addressed if the local people's rights to manage traditional forests within the boundaries of their village are legalized. Riêng trên địa bàn xã Dong Văn thì hiện tại tất cả các cái diện tích đều đã giao cho các cái cộng đồng thôn bản quản lý và bảo vệ. Về nó thực hiện mà cấp cái bia đỏ thì hiện nay là mới tổ chức thực hiện giao ở 3 bản là bản Tục, bản Páng và bản Chảo thì mới đang tổ chức thực hiện. Thì trong cái năm 2017 này thì cũng dự kiến là giao cái đất cộng đồng bản Dong Mới
Người dân cũng muốn cái chủ động là cấp được cái bia đỏ thì sẽ chủ động hơn trong cái việc mà tuần tra kiểm tra và cũng như có cái mục đích riêng của cộng đồng. Cộng đồng dân cư là người ta vẫn vào cuộc để người ta coi, nhưng mà để mà nó chuẩn mực theo nhà nước thì nếu mà được cấp bia thì cái trách nhiệm đó là đem lại là vừa là hiệu quả cho quản lý bảo vệ rừng, vừa là đem lại cái thu nhập cho người dân. Được nhận sổ đỏ thì mình có trách nhiệm để bảo vệ và để phát triển cho rừng nữa, mà không cho người khác vào xâm lấn vào các đoạn rừng mình được bảo vệ, để mình được bảo vệ cây của mình tốt hơn nữa. Most ethnic minority villages have natural resource management boundaries, land, forest, water resources. These boundaries were set when villages were founded, and they clearly separate one village from the surrounding ones. The area within the boundaries is the living and cultural space of a village. Therefore, to ensure the effectiveness of forest and forest land allocation, the traditional resource management boundaries and forest classification criteria of each village must be respected. On that basis, the difficulties and challenges facing ethnic minority villages can partially be addressed, together with locality-specific problems. Tumorong Commune in Tumorong District, Kon Tum Province, has 8 villages. 99% of the locals are ethnic minority people, and they are all Sedang people. The commune has more than 1,300 households scattered in 8 villages and 4 sub-areas. The life of the local people is mainly dependent on forests. From 1975 to around 2011, the forests of a number of villages in Tumorong Commune were allocated to organizations or state forest enterprises (SFE) for management and then transferred to the People's Committee of Tumorong Commune. In 2012-2013, the People's Committee of Tumorong Commune allocated about 700 hectares of forest land to the villages of Tumorong and Dakchum 1 for cultivation and protection. These 2 villages have earned revenue from forest environmental services. However, Ms. Yi Tu always feels regret because unfortunate things would haven't happened if the forest allocation have been carried out sooner. Trước đây thì rừng thì không có giao cho thôn bản quản lý, mà bên ủy ban xã hay là kiểm lâm gì đó họ quản lý. Nhưng mà từ tháng 1 năm 2016 thì mới bắt đầu giao rừng cho thôn, cho làng quản lý. Nếu mà bên kiểm lâm mà bàn giao cho thôn bản mà quản lý sớm hơn thì chắc rừng nó còn nguyên si, chứ không phải như bây giờ rừng nó cũng đi vào rừng nó cũng thưa. Previously, as forests and forest land were not allocated to the community, slash and burn farming was popular and forests were severely encroached upon because the local people lacked land for cultivation and the products of natural forests did not ensure their livelihoods when the population highly increased. Moreover, at that time, they did not know that protecting forests was very much like protecting their life. However, things have gradually changed since forests were allocated to villagers for protection. The forests protected by Tumorong and Dakchum 1 are more luxuriant and green thanks to their forest protection rules and village conventions. Hiện tại mình bốn hộ chia làm hai, một nhóm là 22 hộ, chia để điều tra rừng, ví dụ 1 tháng 1 lần. Nghe thấy lâm tặc cưa gỗ thì thôi đánh kẹn, cả làng đi hết. Nếu bắt người thì bắt, người ta trốn thì người ta kịp lấy máy móc trâu, thì cả con trâu mình lấy con trâu dắt về nhà rồi họp thôn phạt theo ước quy ước. Nếu ấy thì
người ta không trả thôn bán tiền thì trâu đó mình giữ. Cái việc công tác bảo vệ rừng thì không chỉ riêng là đàn ông bảo vệ mà trong đó cũng có một phần là phụ nữ cũng được đi vào rừng và cũng có quyền được bảo vệ rừng. Vừa là đi tìm rau, vừa là đi lên nương lên rẫy thì phụ nữ cũng nói chung là đi vào rừng nhiều hơn nam giới. Situated at an altitude of about 1,200 meters, Timarong commune was naturally endowed with many precious medicinal plants, for example, poor man's ginseng, female ginseng, and hawthorn. The local people earn certain revenue from the forest. Every time they come into the forest, apart from wild leaves and firewood, they also collect medicinal plants, which are of profound value. Each kilo of dried poor man's ginseng is offered at around 450,000 Vietnam dong. Therefore, many households is paying attention to growing medicinal plants under the forest canopies. Here are the fields of Mr. Afan, head of Dak Chum One village. With a thought that he could earn higher income by growing medicinal plants around his fields, this year, Mr. Afan decided to grow female ginseng. In a year, if female ginseng enjoys stable growth and brings about high economic value, he will introduce his farming model to other local villagers. Mình người trưởng ban trưởng thôn mình phải mô hình trước, mình phải làm trước cái nào được có hiệu quả, cái nào có năng suất về có lợi nhuận rất cao. Mình nếu được thì mình sẽ tuyên truyền bà con cho nó rộng rãi, quy cách chăm sóc, quy cách trồng thế nào, quy cách ươm như thế nào, lên hạt gieo như thế nào. Nếu được, cảm thấy được trong một năm thì Phan sẽ tuyên truyền lại bà con cho nó cụ thể. And here is the Kogon grass field of Miss Y Thu, head of Timarong village. For sustainable forest protection and development in association with the livelihoods under the forest canopies, this year Miss Y Thu and her husband embark on the planning of this field. Ngọc Linh ginseng generates high income, but this precious expensive ginseng can be harvested only once every many years, although the locals are keen on growing it. Therefore, Miss Y Thu plans to intercrop such short-day plants as female ginseng, hawthorn, and soft bubblegum with long-day plants, for example, poor man's ginseng and Ngọc Linh ginseng. If this model proves fruitful, the locals can lead an easier life. Xung quanh cái rẫy của tôi đây là bao quanh là rừng già hết. Dự định của tôi là cái rẫy này là tôi sẽ trồng cái cây sơn tra với lại cây bời lời, là sẽ trồng sâm ngọc linh ở trên cái đỉnh đồi ở dưới tán rừng cây to. Cây sâm ngọc linh vừa là cái cây bản địa, vừa nó chống xói mòn trong rừng nữa, là vừa là nếu mà mình trồng ở trên tán rừng vừa là mình được bảo vệ cái khu rừng của mình ngày càng tốt hơn. Riêng cái giá trị của sâm ngọc linh thì nếu mà trồng nhiều thì một năm là 100 triệu, là béo nhất là 100 triệu trở lên. Apart from making positive changes in cultivation and forest protection, the local people have also had improved thinking about livestock breeding. The concentrated cattle grazing land of Dak Chum One village is a clear demonstration of the significant improvements in the thinking about livestock breeding of the local people. Buffaloes have always been a valuable asset to almost all ethnic minority people. However, the habit of freely grazing cattle was deeply rooted in the minds of many ethnic minority people, thus resulting in the conflicts between farming and livestock breeding, and especially affecting forest and watershed protection. Nonetheless, everything has changed. Nowadays, instead of grazing cattle freely in the forest, many local households graze them in a certain place and constantly keep an eye on them. Mình phải làm hàng rào xung quanh để bò trâu khỏi ra. Cái đó do bảo vệ nguồn nước, bảo vệ trâu bò đừng có đi lung tung, đừng có sang bên Tumrang với lại bên đất ong kìa. Nếu mà không làm hàng rào á
thì nó đi lung tung lắm. The shift from free to controlled grazing of cattle not only shows the local people's progress in cattle breeding, as the number of individuals in the herd and epidemics are always under control, but also proves that their awareness of forest and water resource protection has been significantly improved. On the map, most forest resources of Tumorong commune are concentrated in two villages, namely Tumorong and Dakchum 1. It shows that the local forests have been protected more effectively and sustainably over the past years, thanks to the forest allocation policy. Thời gian trước, cách đây 4-5 năm mà chưa có nghĩa là có chính sách để phát triển mà giao cho cộng đồng thì là cái tình trạng phát nương làm rẫy rồi xâm hại rừng thì rất lớn. Nhưng từ khi có cái chính sách này thì bà con có ý thức hơn, nên là không phát nương làm rẫy nhiều, rồi quản lý chặt hơn cái phát triển cái khai thác lâm sản, không cho đối tượng lâm tặc rồi các cái đầu nậu vào khai thác trong cái khu rừng mình quản lý. Both Tumorong and Dakchum 1 have successfully maintained the luxuriant green watershed forests with precious medicinal plants. These forests are still under management of the People's Committee of Tumorong Commune, but all residents of these two villages are given 400,000 Vietnam dong per hectare of forest every year for their forest environmental services. However, that's not enough to improve their life. The forests are still at risk of being encroached upon if there is no livelihood solution for the local people. There's one thing Ms. Y Thu and many other local people are always concerned about. The forests are not really theirs. Once they're not allocated with forest and forest land and granted with the Forest Land Use Right certificate, they are yet to receive financial support to improve their livelihoods under the forest canopies. More importantly, they don't really have a voice in forest protection. Rừng nó rất quan trọng với đời sống của nhân dân. Thường thì bà con thì đi, dù là hồi trước là chưa được bảo vệ quản lý rừng, nhưng mà thường đi vào rừng rồi thấy họ phá rừng thế này thế kia, nói chung cũng đau lòng lắm, nhưng mà mình không có tiếng nói đó. Nếu mà nhà nước mà bàn giao đất giao rừng cho chúng tôi thì chúng tôi sẽ bảo vệ rừng có hiệu quả hơn và chúng tôi sẽ có tiếng nói trong công tác bảo vệ rừng. Previously, ethnic minority people managed community forests according to their traditions, so they didn't need the Forest Land Use Right certificate. The forest boundaries and the area where they could exercise their management rights were included in the unwritten law of every village, and everyone was well aware of that. However, as the society became more developed, conflicts and the demand for forest resource management rights increased, thus resulting in disputes among adjacent households and communities. The disputes between Tumorong and Dakchum 1 are just one example. Thôn Dakchum 1 với Tumorong trước là cũng có về tranh chấp 2001 ấy, tranh chấp về cái đất, về cái rừng ấy. Tại sao hồi trước là ông nội hồi xưa ông cha mình để lại mình rừng ấy, như cái thông ấy, như đến đồi kia. Hồi trước là toàn làng của ông cha mình để lại để con cái mình bảo vệ tiếp nữa. Cuối cùng làng Tumorong tự nhiên lên xâm phạm đến mình. Over the vicissitudes of time, the value of village rules will still be maintained, yet they won't have very strong effects if they are not protected by the law. If the rights of every village are legally recognized through the certificate of long-term use of forest and forest land, people will know the exact boundaries of their forest and manage the forests in a traditional manner. And on the other hand, those from other villages will understand that their rights are protected by the law and won't dare to trespass on their forests. Clearly, with the combination of village rules and state laws, every community will surely have their rights asserted and their forests will be protected more effectively. Dền Sáng is a mountainous commune in the northwest of Bát Sát district, Lào Cai province.
Zensang village, 42 kilometers from the heart of Basat district, has 82 households and all the villagers belong to the Red Zhao ethnic minority group. Just like other ethnic minority people in the mountainous areas, the locals have sacred forests, aka Chia forest, which are strictly protected, equivalent to special use forests as classified by the state, special use forests and production forests. This production forest is called Sangchong, a local name for nodding bamboo forest. With an area of about 125 hectares, this forest provides livelihoods for the local villagers. Rừng sản xuất này được bà con quản lý bảo vệ và đồng thời thì bà con cũng được tận dụng ở trong cái rừng sản xuất này. Đặc biệt là về cây vầu, đối với bà con xã Diên Sáng không thể thiếu được. Mà trong đó thì cái cây vầu này thì để bà con hàng năm lấy để rào ruộng mạ cũng như là rào vườn để canh tác, và đồng thời thì cũng được bà con tận dụng ở trong cái rừng sản xuất này lấy củi khô như cây cành khô. Nếu mà quy ra về cái giá trị tiền bạc đối với rừng sản xuất này thì rất là lớn. Đối với một thôn bản ấy thì một hộ gia đình chúng tôi là tính là hàng năm được lấy 30 cây vầu là nhiên với giá chỉ 20.000 đồng một cây vầu thôi, mà trong đó nó lên đến 4 đến 500 triệu đồng mỗi một đợt. Đấy là cả thôn. This is Basat Nature Reserve, a special use forest. Part of it is located in Zensang commune. Together with the residents of 4 other communes, Zensang people are very active in forest protection and development. They have put forth and effectively implemented certain solutions to prevent encroachment on the nature reserve. Normally, those who reside in and around special use forests live on these forests. People had settled down before the special use forests were planned. Hence, before planning special use forests and establishing nature reserves, how to ensure a stable life for the locals and protect the forests at the same time is always a matter of concern. Hiện nay thì bà con vẫn canh tác cái thảo quả ở dưới cái tán rừng, bà con vẫn vào để phát dọn chăm sóc. Nhưng chúng tôi cũng đã tuyên truyền là cố gắng hạn chế cái việc là không cho bà con là trồng mới cây thảo quả. Việc trồng mới thì nó liên quan đến việc phát mới cỏ và những cây con, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái rừng và liên quan đến cái độ che phủ của rừng. Thì chúng tôi sẽ thường xuyên tuyên truyền vận động bà con nhân dân bảo vệ nguyên cái diện tích thảo quả đã có, và cũng tuyên truyền cho bà con là cố gắng để lại những cái cây con đang mọc để tái sinh phục hồi lại rừng. Before 2005, the forest resources in Zensang commune were basically under stable management of local villages. The identification of traditional boundaries among these villages ensured that residents of each village effectively managed and moderately collected forest resources to serve their life and production activities. Hence, there were hardly conflicts or disputes over interests among villages. Moreover, the locals led a peaceful life and the forests were managed and used in an effective manner. However, during the forest allocation process in Zensang commune in the 2005-2007 stage, a big mistake was committed. Due to uncareful study of the typical cultural characteristics of the Red Zhao ethnic minority people in Zensang commune, the local forest and forest land managed by the community were separately and unevenly allocated to households and household groups, thus igniting conflicts and disputes among households and household groups in the first year of payment for forest environmental services, especially in 2015. In that context, to avoid unnecessary conflicts and give equal interests and forest protection's responsibility to everyone, local communities, including Zensang village, made fair and satisfying decisions. Ở bên tài nguyên môi trường ấy, nó sẽ chi trả một cái khoản dịch vụ môi trường rừng cho bà con cùng lồng ghép ở đấy để bảo quản. Đấy, cái khoản tiền đấy thì theo cái môi trường ấy, sở tài nguyên phòng tài nguyên môi trường nó chỉ cho một cái tên nào thôi. Ví dụ cả thôn Dền Sáng chúng tôi chỉ có 181 hộ thì nó chỉ cho 21 hộ.
Chúng tôi về chúng tôi bàn khác từ bàn lại thì đưa ra chia đều cho 80 mướn họ cùng bảo vệ chân rừng, không cho nhà 20 họ được dùng hết nó thì cứ 20 họ không bảo quản được. Cả 2 mướn họ được, 20 mướn sổ đổ để bảo vệ rừng, nhưng tiền được 2 mướn họ được, hoặc có ngoài ra dân không được, và hoặc thì cũng không bằng, thì là dân và đề nghị chính quyền địa phương cái này cứ phải gom lại xong là làm một cái sổ đỏ cho tất cả dân làng cùng bảo vệ. Đấy, thì tôi cũng được hưởng nhá. Custom rules the law. Clearly, in certain aspects, the unwritten rules of the ethnic minority people in mountainous areas show fairness in sharing of benefits from forests. Community forests must be allocated to the community, and the allocation must be fair. Nothing but fairness ensures the effectiveness of forest protection. Trước đây thì cái diện tích rừng chưa giao cho bà con có sổ đỏ ấy, thì cái việc bảo vệ rừng thì nó vẫn còn manh bún, nó chưa được tập trung. Nhưng hiện nay được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đặc biệt là huyện Bát Sát cũng như là ủy ban chính quyền các xã mà quy hoạch lại được những cái diện tích khu rừng cho cộng đồng để bảo vệ cho tốt hơn giữa ranh giới giữa các cái thôn với nhau. Thì chính vì cái quy hoạch lại thì cái diện tích để giao cho cộng đồng của từng thôn thì cái việc bảo vệ rừng sẽ được tốt hơn nhiều so với trước đây là bảo vệ rừng nó vẫn còn manh bún giữa các hộ với nhau. Thì khi được giao cái rừng cộng đồng thì chúng tôi sẽ được giảm bớt cái gánh nặng đi rất nhiều trong công tác tuần tra bảo vệ cũng như là giữ rừng. The government has made efforts to complete the legal documents on community forest protection and development, yet they still have many shortcomings. Therefore, social attention is highly essential to the fights against hunger and poverty of the people in mountainous area. Besides, it is necessary to strengthen the legal status of villagers and create favorable conditions for them to promote their roles in protecting the forests in their locality using their self-recognized rights, just like they have been doing for generations now. Particularly, policymakers should have the rough understanding of the customs, practices, and natural conditions of each locality and ethnic minority group, thereby adopting sound policies and specialized programs to expand and develop community forests in association with the traditional livelihoods of each ethnic minority group towards long-term and sustainable development. Người ta tự khoanh lại để làm cho cái cộng đồng, cái làng đó, thì người ta gọi là rừng của làng bản. Quanh tụ lại là rừng nó của làng bản, của cộng đồng ấy, nó chỉ có 3 cái dạng thôi. Một là cái rừng tín ngưỡng, tâm linh, để những cái này người ta thờ cúng thần sông, thần núi, thần rừng các thứ đấy, thần đất. Thứ hai là cái rừng mà để bảo vệ các cái nguồn nước, máu nước. Đấy. Thứ ba nữa là cái gọi là rừng mà rừng khai thác sản phẩm chung. Họ gắn với rừng rồi thì họ đều có cái quản lý bảo vệ rừng và gắn cái sinh kế và văn hóa của mình với rừng. Nhưng mà mỗi dân tộc thì họ có cái sinh hoạt riêng. Thế thì từ cái sinh hoạt đó mà họ lúc nào cũng gắn với rừng mà bảo vệ rừng, chứ không bao giờ họ thể phá rừng được. Cái đó rõ ràng thế. Còn cái cách họ bảo vệ là theo cái cách văn hóa riêng của từng dân tộc. Ví dụ như là họ bảo vệ rừng để bảo vệ nguồn nước này, bảo vệ rừng để bảo vệ cái văn hóa truyền thống của họ này, rồi họ bảo vệ rừng để họ gắn cái sinh kế của họ với rừng. Tôi nghĩ nếu mà có tình trạng phá rừng nhiều thì là do là thiếu đất sản xuất. Bà con phải tìm cái đất cho hộ mình để mà sản xuất thêm. Chứ nếu không là nói chung là vẫn nhiều hộ đó, hộ nghèo. Chúng tôi cũng rất là buồn là khi đi đến nhiều vùng thì tự dưng rừng đang tốt như thế, người ta phá rừng đi và người ta đi trồng cao su. Thế nhưng liệu cao su lên có đáp ứng được với cái rừng đầu nguồn hay không? Cho nên trong bài toán này, bài toán giữa phát triển và phát triển bền vững thì phải thấy rằng đặt cái mục tiêu là phát triển bền vững là hàng đầu. Còn cái mục tiêu mà làm giàu đó là phải xuống hàng thứ hai thì mới được. Và cái mục tiêu đó phải phục vụ cho mục tiêu phát triển bền vững. Vì thế phải quy hoạch được thật tốt, chỗ nào là ta bảo tồn nguyên sinh tất cả rừng, còn chỗ nào thì ta có thể trồng cây công nghiệp vào rừng, thay thế rừng bằng cây công nghiệp. Thì chúng ta cần phải nghiên cứu ở đây. Thì mình nên như thế nào, nhưng một thực tế là các cộng đồng ở xén trong các rừng đặc dụng.
và xén trong các rừng phòng hộ, họ không ra được. Thì thành thế là các vùng này cần phải quy hoạch cách lại và cần phải ban hành chính sách để làm thế nào các hộ gia đình, các cộng đồng sống trong rừng đặc dụng và sống trong rừng phòng hộ mà đã giao cho các ban quản lý rừng phòng hộ hoặc là giao cho ban quản lý rừng đặc dụng có được cái nguồn sinh kế. Có như vậy vì đảm bảo họ ổn định lâu dài và họ trở thành lực lượng bảo vệ rừng. Trong cái báo cáo trước đây với của Bộ Nông nghiệp, báo cáo với trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì rừng giao cho dân đấy trực tiếp quản lý mới có 26%, rừng giao cho cộng đồng thì là có khoảng 2% thôi, mà đất rừng của nước ta thì trên 13 triệu và bây giờ mới giao cho cộng đồng khoảng hơn triệu, ít quá. Cái hình thức mà tồn tại rừng tự nhiên dưới dạng của dòng họ hoặc là dưới dạng của các cộng đồng nhưng mà chưa được có cái giấy tờ pháp lý hoặc là chúng ta chưa thừa nhận hoặc là chưa làm các thủ tục cấp cho họ thì theo tôi rằng cái tới đấy là phải tập trung biện pháp tìm mọi cách để giúp có cơ sở pháp lý cho cộng đồng. Bởi vì điều đó muốn không muốn thì cái rừng đó cộng đồng đang sử dụng và là rừng tự nhiên, khoảng rừng rất ít ỏi mà đấy đó các cộng đồng giữ lại. Bây giờ cái xây dựng cái luật tới này, luật về rừng này là phải làm sao mà để làm phải công nhận được cái rừng của cộng đồng này, phải luật hóa cái rừng cộng đồng, tức là phải công nhận cái rừng cộng đồng cũng là một đối tượng được giao để làm. Tất cả mỗi một làng người ta đều có rừng thiêng riêng của người ta, đều có rừng đầu nguồn riêng của người ta, không ai người ta giao có cá chân. Vậy chúng ta phải tôn trọng nó, phải giữ phát huy được cái rừng công cộng đó, phải coi như rừng công cộng là một thiết chế để bảo vệ, phải coi trọng nó. Họ chỉ có những cái nho nhỏ đất mà bây giờ cái quỹ đất rất lớn của họ là đất đồi núi độc nhưng mà lại không có khả năng để tái sản xuất nữa thì cái nguy cơ rất đó. Tôi cho rằng là trong cái luật mới hoặc là trong cái chính sách cần phải giải quyết triệt để vấn đề này. Nếu không tự giải quyết được và không vạch cho các cộng đồng nhận thấy thì nguy cơ những ngày này trở lại tình trạng thiếu đất sản xuất. Và như lâu nay chúng ta đã biết là Thủ tướng Chính phủ có các văn bản, có các quyết định về việc giải quyết đất thiếu đất sản xuất đồng bào dân tộc thiểu số. Nhưng bây giờ kể cả người Kính cũng bắt đầu thiếu đất sản xuất. Cái mong đợi lớn nhất của người dân ấy là bây giờ để đồng bào các dân tộc người ta muốn là Đảng và Nhà nước phải có cái điều chỉnh lại, phân bổ lại đất rừng. Đấy là cái lớn nhất. Mà làm sao đồng bào dân tộc ở vùng rừng núi là phải làm rừng, phải có đất rừng, phải được làm nghề rừng. Đấy. Vấn đề lớn hiện nay là người ta đặt vấn đề đấy. Đặc biệt là phải giữ cái rừng đầu nguồn. Bởi vì cái rừng đầu nguồn để nó giữ cái nguồn nước. Hiện nay là cái khí hậu nó biến đổi, cái khí hậu nó nắng nóng mà phải tập trung là giữ rừng đầu nguồn. Cái đó là cái điều quan trọng nhất, là không được là để là bà con làm rầy, không được ai khai hoang tại đó. Còn đối với làng người ta là có cái phong tục tập quán, có cái hương ước rồi quy ước, mình phải giữ cái đó. Là ai là vi phạm tại cái rừng đầu nguồn đó là dân làng họ tự xử với nhau, phạt nhau. Cái đó là cái điều tốt. Tôi cũng rất là mạnh dạn kiến nghị đề xuất Đảng, Nhà nước của chúng ta nghiên cứu bổ sung luật, sửa đổi luật để cân đối, chia sẻ tất cả các cái khu rừng nào mà không nằm trong lưu vực cũng được chi trả, nhà nước chi trả cái dịch vụ môi trường rừng. Bởi vì nhiều năm liền từ trước đến nay và hiện tại chúng tôi đã và đang hoạt động cái tổ bảo vệ rừng rất là tốt, rất là có hiệu quả. Tuy nhiên thì cũng rất là mong Đảng, Nhà nước nghiên cứu cho cung cấp được cái dịch vụ bảo vệ môi trường rừng ấy, thì chắc chắn là sẽ động viên, khích lệ, là hỗ trợ cho cái nhóm hộ để hoạt động cho tốt hơn nữa.